Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Vô tình cô Khanh đi tìm ảnh cho cái câu chuyện này, thì cô Khanh gõ vào từ lời hẹn ước vào trong Google, thì nó hiện lên rất là nhiều lời bài hát có tựa đề là lời hẹn ước. Ví dụ như là lời hẹn ước của tác giả Thanh Phương, lời hẹn ước của tác giả Khánh Đơn, lời hẹn ước của tác giả Phạm Gia Đôn. Rất nhiều và rất nhiều. Những cái có nhiều bài lấy cái tựa đề là lời hẹn ước. Nội dung của những cái bài hát, những cái bài thơ lời hẹn ước này thì đều nói đến lời hẹn của chuyện tình yêu. Vậy thì cái câu chuyện cô Khanh sắp kể sau đây nó có giống như là lời của những bài hát trên mạng hay không? Mời quý vị cùng nghe. Họ gặp nhau trong một bệnh viện khi đang đi dạo. Cả hai đang ở độ tuổi 17. Trong một chớp mắt, bốn mắt nhìn nhau, hai trái tim non trẻ rộn lên một niềm xúc động sâu sắc. Họ đọc trong mắt nhau một nỗi thương cảm bi ai. Kể từ hôm đó, họ không còn cô đơn nữa. Đến một ngày, cả hai được thông báo rằng bệnh tình của họ không có cách nào chữa trị. Trước khi được gia đình đón về nhà, họ ngồi cạnh bên nhau một buổi tối, hẹn hò cùng nhau cố gắng vượt qua số phận. Họ hứa sẽ mỗi tuần viết cho nhau 2 lá thư để chúc phúc và động viên nhau. Rồi hôm sau họ chia tay. Thấm thoát đã 3 tháng trôi qua, cô gái ngày càng yếu ớt. Một hôm cô gái cầm trong tay bức thư của chàng trai gửi đến, rồi thanh thản khép đôi mi, miệng thoáng mỉm cười mãn nguyện. Bà mẹ cuống cuồng gọi con, nhưng cô gái đã ra đi. Bà gỡ lá thư trong tay cô ra đọc. Khi số phận đã đùa giỡn với sinh mệnh của em không nên sợ hãi, vì bên cạnh em luôn có anh và mọi người quan tâm đến em. Anh đang rất khỏe dần lên. Anh sẽ đến với em một ngày gần đây thôi. Em sẽ không cô đơn đâu. Hôm sau, bà mẹ mở tủ của con gái, phát hiện ra vài chục lá thư đều do con gái bà viết, bỏ sẵn vào phong bì, dán tem đàng hoàng. Phía trên tập thư là mẫu giấy cô con gái viết cho bà mẹ. Mẹ ơi, đây là tập thư con viết cho một người bạn trai mà chúng con đã có lời hẹn ước đi cùng với nhau suốt quãng đời còn lại. Nhưng con thấy mình yếu đi nhanh chóng, sợ không giữ được lời hứa ấy. Con đã viết sẵn những lá thư này. Mỗi tuần mẹ gửi giúp con một lá cho anh ấy, để anh ấy nghĩ rằng con vẫn còn đang sống và đang động viên anh ấy vượt lên trên bệnh tật. Con chỉ mong anh ấy có đủ niềm tin để sống tiếp. Con gái của mẹ. Bà mẹ lần theo địa chỉ ghi trên bì thư để đến nhà chàng trai. Bà nhìn thấy trên bàn thờ là một tấm ảnh của một thanh niên trẻ tràn đầy sinh khí và sức sống, được viền dải băng đen. Bà vô cùng ngạc nhiên khi biết chàng trai đã ra đi cách đây hơn 1 tháng. Bà mẹ chàng trai nước mắt lưng tròng, chỉ vào chồng thư đặt bên cạnh khung ảnh và kể rằng: con tôi đã mất cách đây 1 tháng. Nhưng trước khi nó ra đi, nó dành 3 ngày 3 đêm liền để viết những lá thư này. Nó nhờ tôi mỗi tuần gửi cho cô bạn gái nào đó một lá. Nó bảo cô gái ấy cũng đang mong chờ sự cổ vũ động viên của nó. Thế là cả tháng nay tôi thay con trai tôi gửi những lá thư này đi. Không biết cô gái ấy có nhận được không? Bà mẹ của cô gái lao đến ôm chầm lấy bà mẹ của chàng trai và khóc không thành tiếng. Khi hai bà mẹ đã hiểu ra tất cả, hai bà quyết định vẫn cứ hàng tuần gửi cho nhau một lá thư mà con họ đã để lại. Họ bảo làm như thế để vì một ước nguyện cao cả. Câu chuyện này được cô Khanh tìm thấy trong trang của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương. Không biết tác giả là ai, nhưng cô Khanh thấy hay, vì thế đọc cho mọi người cùng nghe.
Và tiếp sau đây, mời mọi người cùng theo dõi truyện ngắn Anh Hứa Sẽ Không Quên Em của tác giả Hà Anh. Giữa họ, nếu nói là yêu thì cũng không hẳn, là một cái gì đó rất thân thuộc, thậm chí không thể không có. Nếu một trong hai người chỉ biến mất vài ngày, chắc chắn người kia sẽ lo lắng đến cuống cuồng. Cả cuộc đời này, anh hứa anh sẽ không quên em. Đây là câu chuyện bên lề có thứ hạnh phúc gọi là buông tay. Chuyện về một người bác sĩ có khả năng cứu giúp người khác nhưng lại không thể cứu giúp chính mình. Anh dạy một cô gái can đảm sống, dạy cách đối diện với nỗi đau chia ly, nhưng chính mình lại đang trốn chạy nỗi đau ấy. Tùng đẩy cửa bước vào nhà, lại một ngày dài. Kể từ ngày quyết định theo ngoại khoa 7 năm trước, anh biết anh sẽ phải một mình chống chọi và trải qua nhiều thứ. Từ tuổi trẻ, từ tình yêu, anh gạt sang một bên để đi theo lý tưởng của mình. Trở thành một người bác sĩ tốt, giống như ông ngoại. Nhưng dù vậy, trong những ngày lạnh thế này, anh không thể tránh khỏi cảm giác cô đơn, đến cô độc. Như một con thuyền đang lên đên trên biển, dù biết rất rõ đích đến của mình, đời người rất ngắn ngủi, nhưng trong cái lạnh đến cắt da cắt thịt của mùa đông Hà Nội. Khi vừa phóng xe từ bệnh viện về nhà sau ca trực lúc 3 giờ sáng, Tùng không khỏi cười khổ, lạnh lẽo quá. Bật sáng đèn, Tùng giật mình vì thấy một bóng áo trắng đang ngủ gục trên sofa. Ngạc nhiên một hồi, anh mỉm cười rồi tiến tới sofa, lấy tấm chăn phủ lên người đang say ngủ, rồi bước nhẹ lên phòng thay quần áo. Đúng là không đâu bằng nhà. Tùng cảm thán. Anh là mẫu người đàn ông của gia đình. Đối với anh, chẳng gì quan trọng bằng tình thân. Ngày trước khi còn học ở trường y, những thời gian hiếm hoi không phải học hay trực, anh đều bay trở về nhà để ăn cơm với bố mẹ. Còn bây giờ, khi đã ở riêng, anh vẫn vô thức mà duy trì thói quen đó. Dù về nhà là đối diện với cái tủ lạnh trống trơn, hay phòng khách lạnh lẽo vì thiếu hơi người, anh vẫn cảm thấy thỏa mãn, vì có thế nào đây vẫn là nhà của anh, vẫn là nơi cho anh cảm giác an toàn nhất. Xuống bếp, anh lẳng lặng nhét hết đống thức ăn còn thừa hôm qua vào lò vi sóng, dự định ăn qua loa rồi ngủ. Hôm nay, phòng cấp cứu thiếu người, anh giúp họ cấp cứu một trường hợp tự tử, vừa cắt cổ tay, vừa uống thuốc ngủ. Một cô gái rất trẻ, khi được đưa đến, cả người cô lạnh ngắt, da mặt trắng bệch, không có nổi một tia máu, trên khóe mắt vẫn đọng lại vài giọt nước. Tùng cảm thấy thật không nói nổi, ngu ngốc hết sức, liếc qua hồ sơ, cô gái tên Hạnh. Đang chìm trong suy nghĩ, anh không để ý đến tiếng bước chân vào phòng bếp. Một vòng tay nhỏ nhắn ôm lấy anh từ đằng sau. Anh về khi nào vậy? Sao không gọi em dậy? Vừa về thôi, thấy em ngủ tiếp đi. Tại sao lại ngủ dưới đất? Anh dặn bao nhiêu lần rồi. Dưới đất có thảm dày mà ấm mà. Anh xem này, em có làm sao đâu. Đợi anh về em ngủ quên đó. Thế mà còn bị mắng. Anh mắng em lúc nào? Thôi được rồi, đừng ăn mấy thứ này nữa, nuốt sao nổi, để em nấu cái khác cho. Đó là Thủy, là bệnh nhân đầu tiên của Tùng, ngay khi vừa mới ra trường. Đến nay cũng ngót nghét vài năm rồi. Có lẽ bởi là người đầu tiên nên Tùng dành rất nhiều thời gian để quan tâm và chăm sóc cho cô. Cô là một đứa trẻ mồ côi, ở với bà nội. Bà của cô đã mất sau khi cô biết tin mình bị bệnh một thời gian. Lúc ấy, dường như cả thế giới của Thủy đều sụp đổ. Không gia đình, không người thân, không họ hàng, không ai có thể bám víu. Đúng lúc ấy, cô gặp anh, chàng bác sĩ trẻ tuổi vừa tốt nghiệp với hàng tá những dự định và lý tưởng với nghề.
Như một bản năng, họ tựa vào nhau, không nhiều nhưng đủ để sưởi ấm cho cả hai. Mối quan hệ của họ từ lâu đã không đơn thuần là bác sĩ điều trị bệnh nhân nữa. Nhưng nếu nói là yêu thì cũng không hẳn, là một cái gì đó rất thân thuộc, thậm chí không thể không có. Nếu một trong hai người chỉ biến mất vài ngày, chắc chắn người kia sẽ lo lắng đến cuống cuồng. Những lời nói quan tâm, những cử chỉ yêu thương, những hành động thân mật, họ đều không ngại mà thể hiện ra với nhau để cho người ngoài nhìn thấy, nhưng trong lòng họ đều rất rõ ràng rằng nếu phải đặt tên cho mối quan hệ này là yêu thì đây là chuyện không thể. Thủy thỉnh thoảng vẫn hay chạy sang nhà Tùng lúc rảnh rỗi. Nhà của một chàng trai độc thân, nhưng không như cô vẫn tưởng. Vẫn gọn gàng, ngăn nắp, đâu ra đó, thậm chí còn có phần sạch sẽ hơn cả căn hộ của cô. Thế nhưng cô vẫn vui vẻ dọn dẹp nhà cửa giúp anh, nấu nướng để căn bếp không phủ bụi, rồi nằm giặt dẹo cả ngày trên sofa, xem tivi chờ anh về. Cuộc sống như vậy làm cô thấy rất thỏa mãn. Ban đầu, Tùng nhăn mày nhăn mặt khó chịu khi thấy cô ngồi co ro trước cửa nhà. Nhưng khi thấy cô nước mắt dài, mặt tái đi vì lạnh mà phụng phịu rằng em ở nhà một mình rất lạnh, thì chẳng nói chẳng rằng Tùng đưa chìa khóa sơ cua cho cô, nghiêm túc nói muốn sang thì sang, nhớ giữ chìa khóa cẩn thận mà vào nhà, đừng để nhiễm lạnh, biết chưa? Rồi hai người im lặng nhìn nhau cười. Có Thủy, cuộc sống của Tùng không nhàm chán đến độ nhạt nhẽo nữa, mà đa sắc rực rỡ đến khó tin. Ngày nào đi làm về, anh cũng chờ mong cô có sang không? Có được nhìn thấy nụ cười tít mắt của cô không? Có được nhìn cái cau mày giận dỗi em là ô xin không công của anh đúng không? Có được ngồi ăn cơm với cô mà yên lặng nhìn cô gấp hết những thứ không ăn được sang bát mình. Đôi khi Tùng cảm thấy đó chính là hạnh phúc. Một thứ hạnh phúc mà anh luôn khao khát và hướng đến trong cuộc sống gia đình. Thủy sẽ là cô vợ nhỏ, ngày ngày líu ríu bên tai anh, bám lấy anh mè nheo nhõng nhẽo, ôm lấy anh khi mệt mỏi vì công việc và luôn theo dõi, lắng nghe, ủng hộ anh dù bất kỳ chuyện gì xảy ra. Thế nhưng anh và cô mãi mãi chẳng thể bên nhau, bởi lẽ thời gian của cô không còn nhiều nữa. Thủy bị ung thư máu, giai đoạn cuối rồi, nhiều nhất cũng chẳng thể qua nổi mùa đông năm nay. Tùng vẫn tự cười cợt chính mình, trách móc chính mình khi chẳng thể làm gì giúp cô. Anh thấy bản thân thật vô dụng khi ngày ngày chỉ biết nhận lấy những thứ mà cô đem đến cho anh, trong khi anh không biết phải làm thế nào để cứu cô, thậm chí giúp cô hết đau đớn. Phải, Thủy chưa từng tỏ ra đau đớn trước mặt anh, dù là một cái nhăn mày cũng không. Cô luôn xuất hiện trước mặt anh bằng vẻ ngoài tươi tắn nhất, rạng rỡ nhất. Ai nếu không để ý kỹ, chắc sẽ chẳng biết cô bị bệnh, thậm chí sắp chết. Kể cả Tùng, nếu không phải là bác sĩ của cô, anh có lẽ cũng sẽ bị cô lừa. Mỗi khi ôm cô, anh lại cảm thấy lòng nhói lên đau đớn. Cô càng ngày càng gầy, bờ vai nhỏ, vòng eo thon. Anh có siết chặt tay đến mấy cũng vẫn rộng. Chỉ khi cô ngủ, ấn đường nhăn tích lại. Cả thân thể co quắp, ôm lấy mình, gương mặt tỏ ra nét bi thương. Anh mới biết cô đau đớn đến thế nào. Nhìn cô, anh chỉ ước mình quen biết cô sớm hơn, được ở cạnh cô nhiều hơn, chịu giúp cô những cơn đau hết lần này đến lần khác. Quan trọng nhất, Tùng chỉ muốn hét lên phẫn nộ. Sao em lại phải tỏ ra cứng cỏi như vậy? Nhìn em như thế, anh rất đau lòng lắm. Em có hiểu không? Mẹ Tùng gặp anh vào một buổi chiều chủ nhật hiếm hoi, khi anh được nghỉ ở nhà. Tùng khá bất ngờ, bởi từ lúc dọn ra ở riêng, mẹ thường chỉ gọi điện hỏi thăm, chứ ít khi qua nhà anh, thậm chí còn hẹn trước. Đặt tách trà nóng mời mẹ, anh cười cười mở chuyện.
Mỗi lần cười, anh chẳng giống chàng trai đã 28 tuổi, đặc biệt là khi đứng trước mẹ, anh chỉ giống một cậu bé đang làm nũng. Mẹ nhớ con à? Ừ, mẹ không sang thì con định không về nhà chứ gì. Ha ha, thế hôm nay mẹ gặp con có chuyện gì? Chắc chắn không phải là rảnh rỗi nhớ con trai rồi, nên mới sang đúng không? Tùng này. Dạ, con định duy trì quan hệ với Thủy đến bao giờ? Mẹ biết nó là cô gái tốt, nhưng hai đứa... Mẹ không cần phải nói thẳng ra đúng không? Mẹ biết thế này là không đúng, nhưng mẹ muốn con dừng lại và tìm cho mình một con đường khác. Không thể cứ mãi thế này, rồi con cũng phải gặp gỡ, yêu đương, lập gia đình với một người khác. Con hiểu ý mẹ không? Mẹ! Con không thể yêu Thủy, thời gian qua con đã đủ trách nhiệm, đủ tận tâm rồi. Con không yêu cô ấy, chưa từng mẹ. Mẹ không cần phải lo đâu. Con mong rằng mẹ đừng bao giờ nhắc lại chuyện này nữa, dù sao cô ấy cũng không thể qua khỏi quá đông này. Tùng không hề biết rằng ngoài cửa nhà có một cô gái mắt nhạt nhòa nước đã đứng lắng nghe tất cả câu chuyện này. Trên tay cô ấy vẫn cầm túi đồ ăn, dự định sẽ nấu cho anh. Trong đầu cô ấy vẫn đang tưởng tượng cảnh bắt anh rửa chén, rồi ôm cô cùng xem tivi. Túi thức ăn rơi xuống. Không chỉ là túi thức ăn mà còn trái tim cô, hy vọng của cô, hạnh phúc của cô. Tất cả như cùng rơi xuống đất cùng một lúc mà cô không cách nào nhặt lên được. Chỉ bởi đó là hiện thực, cái hiện thực khốc liệt, tàn nhẫn mà dù cô có tìm cách trốn tránh cỡ nào cũng phải đối diện. Phải rồi, đằng nào cô cũng phải xa anh, cũng chẳng thể ở bên anh. Vậy nên, sớm hay muộn, đâu có gì khác. Hãy cứ lẳng lặng biến mất, biết đâu anh sẽ đỡ đau đớn. À không, anh sẽ không thế đâu, vì anh không yêu cô, chưa từng yêu cô. Thủy cười nhạt, lầm lũi bước qua đường, bỏ mặt đằng sau, màn mưa đông lạnh lẽo, giăng khắp lối, lạnh đến thê lương. Một tuần rồi Thủy không hề xuất hiện. Tùng lo lắng đến phát điên. Điện thoại tắt máy, nhà khóa cửa. Anh không biết phải tìm cô ở đâu, vì anh biết ngoài nhà cô và nhà anh, cô chẳng còn chỗ nào để đi. Chiều ấy, khi đi ra ngoài, nhìn thấy túi đồ ăn rơi trước nhà, anh chột dạ. Lại là Thủy. Có lẽ cô ấy đã nghe rồi. Nghe được bao nhiêu rồi? Anh giải thích thế nào đây? Anh có phải đã làm tổn thương cô ấy rồi không? Anh có nói thế cũng chỉ để mẹ an lòng. Còn anh có yêu cô hay không, chính anh là người biết rõ nhất, và anh nghĩ rằng cô cũng phải hiểu điều đó. Cô sẽ không hiểu lầm, nghĩ linh tinh chứ. Tùng trong lòng như có lửa đốt, cả ngày không yên, làm việc chẳng thể tập trung. Cuối cùng, anh nhờ người trực hộ rồi đi lang thang tìm cô. Tất cả những nơi cô và anh từng đến đều không có. Tùng tức giận trở về nhà, bước vào phòng, đã thấy một thân ảnh quen thuộc là Thủy. Tùng không kềm chế nổi cảm xúc mà đi như bay đến chỗ cô, siết chặt cô vào lòng đến phát đau. Anh ôm cô giống như để phát tiết hết những lo lắng, thậm chí là lo sợ trong những ngày qua. Thủy cười, khẽ vòng tay ôm lại anh. Hai người cứ như vậy, bất kể thời gian, bất kể không gian, bất chấp tất cả, chỉ đơn giản là bên nhau. Biển mùa đông gió lồng lộng, trước sóng biển vẫn nhịp nhàng vỗ bờ là hình ảnh một đôi nam nữ ngồi giữa bãi cát vắng tanh. Giữa họ có một sự gắn kết đặc biệt. Dù trời có lạnh thế nào, dù gió có lạnh thế nào, vẫn gợi sự ấm áp đến khó tả. Tùng cởi áo khoác mặc vào cho Thủy, để đầu cô tựa vào vai anh, rồi vòng tay ôm lấy cô. Anh này, anh là bác sĩ đúng không? Bác sĩ, em cần anh, nhưng em cũng yêu anh. Yêu anh đến mức không gì có thể so sánh được. Vậy nên, bác sĩ à, hứa với em đi, anh nhất định phải sống tiếp thật vui vẻ nhé.
Đời người dài ngắn vốn không phải lấy việc hạnh phúc hay không để đo lường. Chúng ta không thể cùng nhau đến lúc răng long đầu bạc, nhưng không có nghĩa là những gì mà chúng ta đã có là không vĩnh hằng. Anh lương thiện như thế, chính trực như thế, cuộc sống của anh vẫn còn rất dài. Anh còn có thể giúp đỡ được rất nhiều người, chữa bệnh cho rất nhiều người, giống như ngày trước anh đã từng cứu giúp em vậy. Chúc anh hạnh phúc, nhất định anh phải hạnh phúc, biết không? Bất cứ khi nào anh nghĩ đến em, hãy tin rằng em cũng đang rất nhớ anh. Anh phải nhớ rằng dù em có hành động lạnh nhạt hay tỏ vẻ không quan tâm thế nào, em vẫn luôn nhớ anh. Kể cả khi ngay lúc này đây em đang nói chuyện với anh thì em cũng vẫn đang rất nhớ anh. Anh đừng chịu đựng một mình nữa nhé. Đừng khép lòng mà giày vò mình nữa bởi nỗi cô đơn nữa. Anh đừng bỏ bữa, phải ăn uống đầy đủ, cũng đừng thức khuya quá. Dù có chuyện gì xảy ra cũng phải nghĩ cho bản thân mình trước. Nếu không em sẽ rất lo lắng, cũng rất đau lòng. Em muốn nói nhiều điều lắm. Cả đời này em sẽ luôn theo dõi và ủng hộ anh. Không có em, anh vẫn phải thật hạnh phúc, được không anh? Thủy ra đi vào một ngày cuối đông. Khí trời ảm đạm, giống như sự ảm đạm, trống rỗng đến vô hồn trong lòng Tùng. Anh xót thương cô nên không thể làm theo tâm nguyện của cô. Sau khi cô chết mà hiến thân xác cho y học được. Tùng đứng trước bia mộ còn xanh ấy, thật lâu, đến khi ánh tà dần buông xuống, anh mới lưu luyến rời đi, chỉ để lại một mảnh giấy. Cả cuộc đời này, anh hứa sẽ không quên em. 19 giờ, sân bay Hà Nội. Tùng quyết định bay sang Pháp tu nghiệp 3 năm. Nói là anh muốn trốn tránh mảnh đất đau thương này cũng được. Nói là anh muốn dành thời gian để vết thương từ khi Thủy ra đi để cho lành lại cũng chẳng sao. Bởi vì là lý do nào cũng là tốt cho anh. Bố mẹ cũng không phản đối. Anh từng nghĩ mình sẽ không thể rời xa Hà Nội. Nhưng hóa ra giờ anh mới rõ, yêu một thành phố là bởi thành phố đó có ai. Người đi rồi chẳng còn lý do gì ở lại, nhưng nhất định anh sẽ quay về. Ngồi yên vị trên ghế, từng giai điệu mùa đông của Đinh Mạnh Ninh vang lên. Anh dự định chớp mắt một lúc, nhưng lại thấy có người gọi dậy. Trước mặt Tùng là một mẩu giấy cô tiếp viên đưa cho anh. Tùng cảm thấy hơi kỳ quái, mở giấy ra chỉ có vài chữ ngắn gọn: chào anh bác sĩ. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã lắng nghe truyện ngắn Anh Hứa Sẽ Không Quên. Hẹn gặp lại quý vị lúc 5 giờ 30 sáng ngày mai. Xin chào.